Good evening, class. Today is Saturday, and here's the book that we are going to study um, on Saturday, this weekend. And this is called Collins IELTS Barrons book of the Essential Words for the IELTS. And this is the book. Today we need to study 100% English. So here I am gonna have you guys study with me 50% English and also 50% Vietnamese in order to help you comprehend everything you study. And this class is being recorded. And here is the paragraph that we need to study today. Let's go. Okay, so right here. Yeah, Unit 1. For the vocabularies of Unit 1, we are going to have another class. And in that class, I'm going to help you guys practice these words, 20 words, into in real life situation making. So another class is going to be for the practices of these words. And here we have the paragraph, which is the reading part today. So here, let's study this way first. So this is the demo class for IELTS. What you guys are studying right now is a program of 2 targets. The first one that is TOEIC and the second one that is IELTS. So one week we study vocabs and practice vocabs in real life situations, and another week we are going to use another week for reading parts or grammar multiple choice survey. So right here is the reading part, the articles of today, and this is the topic of today. It is about the environmental impacts of logging. The first, logging. What is logging? Logging is like people go to the forest and they cut down on the trees. They fell the trees off, and they use the trees to make wood, and they sell the trees to other shops or other companies for money. It's like wood, selling for money, or trees selling for money. That is logging. And here they are talking about the impacts of logging on the environment. Okay, impacts here means influence, effect, for example. And here, so let's move to the first sentence of paragraph A. From shipping crates to paperbacks, the logging industry supplies the raw materials for an array of products. First, shipping crates. If you want to ship products from this country to another country, very big, very huge products, you need shipping crates. Shipping crates are like big wooden box, and you will put your products inside a big wooden box, and this kind of wooden box is going to protect the products. So if you ship the products by ship, or you ship your products to other countries by airplanes, everything's going to be safe because your product is located inside a big wood box. And the second kind of shipping crates is containers. As you can see, in Vietnam, especially in Ho Chi Minh City, we see lots of trucks with very big containers. And in the containers, they locate the products, big, heavy equipment inside. So we have 2 kinds of shipping crates in this business world. The first shipping crate is wood box, and the second shipping crate is containers. And here they are mentioning paper bags, 2 kinds of bags too, plastic bag and paper bags. So I'm going to show you the picture, of the shipping crates. Yeah, here, shipping crates, you can see that for easier understanding, you can see the picture right here. First, shipping crates is container. Second, shipping crates, shipping crates are boxes, like wood box or paper or hard, thick paper box. So the containers are gonna be put on the ship, and they are gonna transfer those containers to other countries. And here we have the second kind of it, that is wood.
wood shipping crate. Here is the wood shipping crate, and you can easily see the wood shipping crate in at the airport. At the airport, we have like a place for customers flying, and the second place for people to pack the products inside a very big wood box. And this kind of packing is gonna cost you lots of money, because if you want to put your products inside a wood box, you need to pay more money than the containers. Okay, so this is the wood box. So see, okay, so let's look back at the paragraph. We can see that there are two kinds of shipping crates. The first shipping crate is containers, and the second shipping crate is wood box. So right here, I think you guys understand the word shipping crate and the word paperback. So I'm gonna move on to another part of the sentence. The luxury industry supplies the raw materials for an area of products. First, luxury industry. The word industry is used for everything in this life, like English industry. Just like me, I am teaching English, and this is called industry because everybody uses English as a job these days. So they use the word industry like this. We have like movie industry or music industry. So here they use the word luxury industry. Ngành công nghiệp gỗ. And the next one, supplies the raw materials for an area of products. Please pay attention to the word an area of, okay, an area of. You can say that many products or many kinds of products or many types of products or many groups of products. So instead of saying many kinds, many types, many groups, please try to use this phrase, an area of. This is advanced phrase in Ielts or in Cambridge. So right from now on, please try to use advanced phrase instead of basic phrase like basic phrases like type of, kind of, group of, very basic. Here they use the word an area of, means many kinds of products, raw materials. Easy, right? If you want to make something, you need to input the raw materials. For example, I want to make pencils. So I need to input wood into my factories in order to make the pencils. Here, raw materials nguyên vật liệu thô, an area of đa dạng chủng loại cái gì đấy. Supplies, another word that is provide. So right here, let's look back at the sentence. From shipping crates to paperbacks, the luxury industry supplies the raw materials for an area of products. It means the wood industries. When people cut down the trees, they will use the wood from the trees to make lots of products in our life. Like furniture is made of wood, right? Chairs, tables are made of wood. So they say that the luxury industry provides raw materials. I mean, the luxury industry provides wood for lots of kinds of products these days. So me going on to the next sentence. If you don't understand something, please ask. Okay. Here, however, this is not without untold harm to the environment. First, pay attention to the word not, right? And the second, without. So they use two negative parts in one sentence. If you see, the first negative part and the second negative part, don't be worried. Just think of a yes. So right here, this is not without. It means that this is with. So this is not without untold harm. What is untold harm? Untold, it means people don't speak of this problem. People don't speak of this problem, but people know. For example, we don't talk about money under the table in business in Vietnam, but everybody knows about that. Books, no books are printed or are composed about money under the table in business, but everybody knows. So this is called untold. When something is untold, it means people know, but they don't talk about it. That is untold harm to the environment. Here, this is not without untold harm to the environment, but it means cái điều này cái điều này hoặc là cái sự thật này
cái sự thật này nó bao gồm những cái sự tổn hại đến môi trường. Thì mình đang có cái chữ untold nó có nghĩa là chưa được đề cập đến, giống như là người ta biết nhưng mà người ta không có đề cập ra bằng miệng luôn. Ai cũng biết nhưng mà để trong lòng, mà keep it inside, người ta không có nói ra, thì người ta gọi là chưa có đề cập đến. Thì mình đang có cái từ là untold, biết nhưng mà để giữ trong lòng không nói ra. Untold harm to the environment có nghĩa là cái sự gọi là những cái tác nhân gây hại, ok, chưa được đề cập đến đối với cái môi trường. Ở đây nó đang dùng hai cái cấu trúc được gọi là phủ định. Phủ với phủ đi với nhau thì nó sẽ thành khẳng định. Phủ thứ nhất là not, phủ thứ hai là without. Như vậy this is not without có nghĩa là cái điều này không hẳn là không không có. Như vậy không hẳn là không có nghĩa là có, nhưng mà dịch ra theo văn chương cái lúc mà mình nói nó sẽ hay hơn nè. Cái điều này không hẳn là không có những cái sự gọi là những cái tác hại, những cái tác hại chưa được nói ra đối với môi trường. Okay, so next sentence. The damage includes habitat loss, pollution, and climate change, with the effects spanning the globe from the rainforest of Central Africa, Southeast Asia, and South America to the northern forest of Canada and Scandinavia. Okay, so the first one, that is the word damage. People speak of the word damage when it comes to two word forms. The first one, that is action verb, and the second one, that is a noun. Damage is an action verb. It means that I damage lots of equipment in my room when I get angry, for example. The second one, the word damage is used as a noun in English. It's like I cause lots of damages in my life. So damage here is a noun in English. Includes habitat loss. Habitat is like a place for living, but you can only use the word habitat for animals, plants. So instead of saying like this place is for the animals to live, or this place is for the plants to live, you should say this is the habitat of these animals or of that plant. The word habitat means place for living, okay? And this word is only used for animals and plants. Please be careful. Loss, L-O-S-S, a noun in English. Loss, lose, okay? I lose, for example, I lose a lot of money. And you can say that, oh, my loss of money makes me really sad. So here first, we have a noun, loss. And second, we have an action verb, lose. The damage includes habitat loss. It means animals lose their living places. Plants lose their living areas. When you cut down lots of trees, the forest loses the trees. And without trees, animals don't have the place to live. Without trees, without flowers, without grass, the plants don't have places for living. Pollution and climate change, very easy, right? Như vậy ở đây mình đang có một cái khúc bên này. Khúc bên này thì nó đang có sử dụng cái từ damage. Damage khi mà mình dùng trong tiếng Anh thì nó sẽ có một cái vấn đề là tính danh động. Thì ở đây cái từ damage là cái từ là vừa là danh từ mà nó vừa là động từ. Thì khi mình đọc thì mình phải xác định ra nó là danh hay nó là động. Nhớ là cái cấu trúc câu là chủ của động vị. Những gì đứng ở chủ ngữ và vị ngữ là động từ, còn những gì đứng ở chủ ngữ và vị ngữ là danh từ, còn những gì đứng ở giữa được gọi là động từ. Như vậy ở đây mình đã có từ the, chắc chắn sau the and the là danh từ rồi. Như vậy damage ở đây đang nói chức năng như là một danh từ. Damage mà là động từ thì người ta dịch là phá hủy hoặc là hủy hoại một cái gì đó. Còn damage mà là động từ thì các bạn sẽ thêm một cái chữ vào là chữ sự hoặc là chữ việc. Trong tiếng Việt mà nó rất là hay là cứ thấy cái động từ mà muốn biến nó thành danh từ thì khi mà mấy bạn dịch ra đó, mấy bạn thêm chữ sự và chữ việc vào. Như vậy đây được gọi là sự phá hoại hoặc là cái việc phá hoại. Include được gọi là bao gồm. Nó bao gồm được gọi là cái sự mất mát về cái nơi cư trú của động vật. Habitat là cái từ mà chuyên để chỉ định cái nơi mà động vật, thực vật ở, chứ habitat không dùng cho con người nhé. Và ở đây đang có từ loss, L-O-S-S. Loss là danh từ của từ lose. Lose là mất mát, nghĩa thứ nhất là mất mát, nghĩa thứ hai là mình thua cái gì đó, giống như thua cá độ đá bóng hay là thua cuộc thì người ta sẽ dùng từ lose. Ở đây thì đã đang dùng danh từ là loss được gọi là sự mất mát.
Okay, pollution and climate change. Đây được gọi là sự thay đổi về khí hậu, thời tiết. Thời tiết thì mình có chữ weather, mà climate là một cái từ nó lớn hơn, nó dùng cho là khí hậu. Khí hậu có nghĩa là trong một cái môi trường đó, giống như trong cái khu vực Hồ Chí Minh, chưa chắc là gọi là nó đồng thuận theo cái thời tiết. Có khu vực thì mưa, có khu vực thì nắng nóng, và có khu vực thì nó lại ẩm ướt, và có khu vực thì nó lại trở nên lạnh. Thì đó nó bao gồm cái từ khí hậu là từ climate. Climate là một cái từ mẹ, còn cái từ weather là cái từ con. Như vậy weather thì nó nằm trong cái phần giống như là cái khu vực đó, nguyên cái khu vực đó nó chỉ có một cái weather, được gọi là nó đồng nhất với nhau, cùng chung một cái gọi là một cái thời tiết thì nó dùng từ weather. Nhưng mà cái khu vực đó nó quá rộng đi, nó sẽ phân chia ra cái khúc này nó bị cái gì, cái khúc kia nó lạnh, cái khúc nọ nó nóng, thì lúc này các bạn mới dùng từ là climate, là khí hậu. Như vậy khí hậu là nó bao quát nguyên một cái khu vực lớn, sẽ nó chia ra. Ok, còn weather là duy nhất một cái khu vực nhỏ đó, cái weather của nó là như thế đó, rất là đơn giản để mấy bạn hiểu nhé. Và đây được gọi là cái sự thay đổi của khí hậu. With the effects spanning the globe, let's look at the word globe. I can say globe is like the world or the earth. Yeah, instead of saying that, oh, okay, the effects really influencing the word, or the effects extremely damaging. Okay, the word I used the word span. Okay, SPAN, span. Span mean damage, destroy. Okay, effects here is a noun of the word affect. Mấy bạn thấy cái chữ y nè, cái gì ở đây nha, cái chữ y nè với cái chữ ở đây mấy bạn nhìn chữ y này nha, ở đây nó có luôn sẵn cái chữ affect này, rất là hay này. Affect bắt đầu bằng chữ a nhá, là động từ, có nghĩa là ảnh hưởng. Bây giờ nó bỏ chữ a đi, nó thêm cái chữ e vào, được gọi là cái sự ảnh hưởng. Như vậy khi nói đến cái từ ảnh hưởng thì mình hãy nhớ đến cái từ mà nó na ná là affect và effect. Nếu mà là là động từ, mà nếu mà là một cái là danh từ trong tiếng Anh, là như thế. Span, ok, span được gọi là ảnh hưởng. Cloud, mà cái từ cloud là cái từ thay thế cho the world hoặc là the earth, gọi là thế giới hoặc là trái đất. Thay vì nó dùng world và earth qua thì bây giờ nó thay đổi thành cái từ cloud, được gọi là toàn cầu. Rainforest thì được gọi là rừng mưa nhiệt đới. Và những cái khúc này gọi là những cái khu vực như thế này này, giống như là miền Bắc Nam, Bắc Trung Nam và Đông Tây, thì cái này thì mình sẽ gọi là mấy bạn có thể nghiên cứu được, chứ mà bây giờ mình dịch ra đó thì nó sẽ mất hay đi. Tại vì những cái này rất là dễ, ví dụ mình nhìn những cái từ cái gì mà central nó nằm ở trung, giống như ở đây là phía trung của châu Phi nè. Và khi mà mấy bạn nhìn ở đây thì mấy bạn sẽ lắp ráp được là việc xuôi anh ngược nhé. Ví dụ như south east, đây được gọi là south là miền nam nè, east được gọi là hướng đông nè. Như vậy khi mấy bạn nhìn south east, hai chữ mà nó ghép với nhau á, hai chữ mà nó dính liền nhau thì cứ nhớ là việc xuôi anh nó ngược lại. Thì bây giờ tiếng Anh là southeast thì tiếng Việt á, tiếng Anh nó như thế này thì tiếng Việt nó sẽ ngược lại nè. Southeast đây được gọi là phía đông nam của châu Á đó, nó rất là dễ. South America được gọi là phía nam của nước Mỹ. Northern Forest đây được gọi là những cái rừng ở miền Bắc. Rồi tiếp theo nha. The effects of logging extend beyond just the felling of a swath of trees. Okay. Effects is a noun in English. Logging extend beyond. First, the word extend. Extend means you make something last longer. Like you have a visa. You stay in Singapore, for example, you have a visa, and your visa is only 6 months, but you want to stay more than 6 months. So you can use the word like extend. I want to extend my visa, okay, for more than 6 months. Or I want to make my visa last more than 6 months. That is the word extend. Extend, the first meaning of it is about the time, okay, the period of time. And the second meaning of it, that is, okay, something is much worse than, or something is much more than this. So right here, they are not talking about the time, they are talking about the effects of logging. Fell here, it means cutting down, okay? It's not like fall, fell, fallen. This is a whole different word for cutting down, fell. A swath of trees, a swath of, don't be worried. A swath of trees, when you see new words, just try to guess the meaning of it. Okay, just use your imagination to guess the meaning of it. In here, a swath of trees, you can say millions of trees, like billions of the trees, thousands of trees. Okay, this is a swath of trees. Như vậy khi mình thấy một cái
Cái từ mới thì mình cũng đừng có nên lo lắng quá, mình đoán nghĩa. Thì ở đây tree mà lại là danh từ số nhiều nè các bạn, mà tự nhiên nó thêm một cái đơn vị và nó thêm một cái khúc vào là nó ghi từ swatter, thì đơn giản thôi, mình có thể đoán là na ná là cái gì mà nó rất rất là nhiều cây cối, hàng vạn cây cối, hoặc là một cái số lượng lớn của cây. Tại vì đây là tree là danh từ số nhiều nè, cái gì mà đã là danh từ số nhiều rồi bây giờ nó đệm thêm một cái chữ ở phía trước, nó là 100%, cái chữ này nó đang đệm vào cái nghĩa của số nhiều của cây này. Và này thứ hai là mình có cái từ fail. Fail là động từ và failing là động từ thêm in. Động từ thêm in, động từ mà nó thêm in thì nó có quyền đóng chức năng như là một cái danh từ luôn. Như vậy fail là có nghĩa là mình tắt cái gì đó đi, hoặc là mình chặt phá cái gì đó đi. Fail ở đây nó không phải là động từ quá khứ của từ fall là té ngã. Fall, fail, fall là một cái từ khác, còn fail đây cũng là một cái từ khác được gọi là sự chặt phá. Thay vì người ta dùng từ shutting down, nó quá dễ để hiểu, thì người ta sẽ dùng từ fail này là một cái từ mới của người ta nhé. The effects of logging là cái sự ảnh hưởng của cái việc mà sự ảnh hưởng của ngành công nghiệp gỗ, gọi là ngành công việc mà chặt phá rừng để lấy cây làm gỗ đó, thì gọi là nó tồi tệ, hoặc là nó ảnh hưởng hơn, nó ảnh hưởng rất nhiều hơn cái việc mà chỉ là chặt phá cây cối thôi. Ý của nó là như thế. Như vậy cái từ extend mà đi chung với từ beyond thì mấy bạn hãy nhớ là còn hơn thế nữa, chứ không phải là cái từ extend là từ gia hạn nhé. Extend mà đi chung với beyond thì nếu mà nhìn trong cái câu này, cái ngữ cảnh của cái câu này nó không nói về cái vấn đề về thời gian, thì mình không có thể nào mà dịch là gia hạn được. Extend đúng nghĩa là gia hạn, nhưng mà nó phải nằm trong một cái context, được gọi là nằm trong một cái ngữ cảnh nói về thời gian. Còn nếu cái từ extend nó không có nằm trong cái ngữ cảnh nói về thời gian, cho nên mấy bạn không thể nào mà dịch là gia hạn được hết. Thì mấy bạn phải có một cái nghĩa thứ hai của nó được gọi là còn hơn thế nữa, hoặc là thậm tệ hơn thế nữa, thì đó là cái nghĩa thứ hai. Ở đây trong cái ngữ cảnh này 100% nó không nói về thời gian, nó đang nói về cái sự ảnh hưởng của ngành công nghiệp gỗ, thì ở đây mình dịch là nó còn hơn thế nữa. Như vậy cái sự ảnh hưởng của cái ngành mà cái ngành chặt phá cây cối để làm gỗ còn hơn, ok, còn nặng nề hơn là cái sự thật là chỉ đơn giản là chặt phá cây thôi. Thì gọi là những cái harm, những cái tác hại mà nó mang lại nó nhiều hơn là việc mà mình lấy đồ, lấy thiết bị mà mình chặt phá cây. Okay, so let's start. Nutrients, water and shelter for plants, animals and microorganisms throughout the ecosystems are also lost. Như vậy khi mình muốn nâng điểm TOEIC nhé, hoặc muốn nâng điểm IELTS, thì nó sẽ xoáy sâu vào những cái từ vựng liên quan đến gọi là cái khoa học xã hội đó, hoặc là kinh tế. Như vậy tất cả những cái gì mà các bạn đã học ở trường phổ thông và bằng tiếng Anh đó là những cái khối lượng từ vựng nó cực kỳ cần luôn. Thì cái khối lượng đó là cái khối lượng mà từ đó là đòn bẩy để cho mình lấy được cái điểm TOEIC và IELTS gọi là cao cấp. Nutrients. Okay, first this word nutrients means if you are hungry to drink milk, you are going to provide lots of vitamins and lots of proteins for yourself. That is called nutrient. Nutrients of milk, okay, are vitamin A, vitamin B, for example. Or if you drink coffee because you feel like you want to sleep, you want to drink coffee, you are going to provide lots of protein for your body. That is the nutrients from coffee. Nutrient means a good factors that you can get from food or drinks for your body to obtain, okay, to create more energies for you to work. Như vậy cái từ nutrients này được gọi là cái chất á, chất dinh dưỡng. Còn mình đang nói về cái chế độ dinh dưỡng thì mấy bạn bỏ cái chữ ẩn này đi. Mấy bạn bỏ chữ ẩn đi. Mấy bạn thêm cái từ sần vào. Sần là T-I-O-N, được gọi là T y ngắn O-N. Mình bỏ chữ ẩn này, mình thêm sần vào thì nó có nghĩa là cái chế độ dinh dưỡng. Còn nếu mấy bạn dùng chữ nutrients để được gọi là cái chất dinh dưỡng. Nutrients, water and shelter for plants. Okay, let's look at the word shelter. Shelter here is another word for living place, for living area. I can say that, oh, I'm going to shelter myself in a room, okay? Or I'm going to shelter myself in a nice apartment. So the word shelter means you give somebody a place for living. Shelter can be used as an action verb. And the second meaning of the word shelter, that is a noun in English. It's like an accommodation.
a living place, a living area. Như vậy từ shelter nó có hai chức năng. Chức năng thứ nhất là động từ. Bạn dùng cái từ shelter mà là động từ ấy thì bạn sẽ dùng như thế này là shelter người nào đó in cái nơi nào đó, có nghĩa là bạn gọi là bạn bao bọc ai đó trong một cái nơi nào đó, giống như là bạn cung cấp cái chỗ ăn ở cho người nào đó. Như vậy tôi bao bọc con cái tôi trong một căn nhà, là tôi cung cấp cái chỗ ở cho nó. I shelter my children, okay, in a house, okay. Và cái từ shelter nghĩa thứ hai ấy, nó nghĩa là cái nơi cư trú. Cái từ shelter này nó dùng được cho người và vật được luôn, chứ không phải như cái từ habitat. Habitat là cái từ này là nó chỉ dùng cái nơi cư trú này, chỉ dùng cho con vật hoặc là gọi là thực vật và động vật được thôi, chứ không dùng cho người. Còn từ shelter này dùng cho mọi, gọi là mọi cái khía cạnh được luôn, người nè, thực vật nè, động vật được luôn. Plants nói về thực vật, animals động vật, microorganism được gọi là những cái tế bào sinh học ấy, microorganisms. Ecosystem đây được gọi là cái hệ sinh thái. Như vậy khi mà mình mất hết chất dinh dưỡng nè, nước nè và những cái nơi cư trú cho động thực vật và tế bào sinh thái ấy, ở trong gọi là trong cái hệ sinh thái ấy, nó cũng sẽ mất đi. Như vậy khi mà mình chặt phá rừng thì mọi thứ nó mất đi, nó sẽ phá hủy cái hệ sinh thái. Một khi cái hệ sinh thái nó bị phá hủy thì những cái động thực vật và những cái tế bào sinh vật ấy nó không có chỗ để nó cư trú, và nó sẽ bị gọi là nó sẽ bị hủy diệt ấy, mất gốc đi. And the next sentence, that is many life forms, both terrestrial and aquatic, are becoming endangered as forests vanish. Life forms here, for example, if I want to be off working, I am going to write a form and I'm going to give my boss a form that is called off working permission form. Ok, đơn xin gọi là đơn xin nghỉ 3 ngày. Nhưng mà cái từ form nghĩa thứ nhất gọi nghĩa là đơn. And the second meaning of the word form, that is the kind of something or the type of something. Nhưng mà cái nghĩa thứ hai của từ form được gọi là cái hình thức. Form thứ nhất được gọi là cái đơn, còn form thứ hai cái nghĩa của nó được gọi là cái hình thức. Cho nên thì mình đang có từ many life forms, đây được gọi là những cái hình thức sự sống, nhiều hình thức của sự sống. Giống như là người ta sống ở trên đất, người ta sống ở dưới biển, người ta sống ở trên cung trăng, thì mình sẽ có nhiều cái hình thức của sự sống. Life nghĩa thứ nhất là cuộc sống và nghĩa thứ hai là sự sống. Thì đó là hai cái cách mà mình đọc sách nhiều thì mấy bạn sẽ phân biệt được cái từ life theo cái ngữ cảnh là nó dịch theo sự sống, thì nó dịch theo cuộc sống. Ở đây terrestrial. Terrestrial life, it means okay, the kind of life that you spend on land. For example, we are human beings and we live on land. We are called terrestrial, okay, terrestrial being. And if the sharks live under the sea, so we can say that the sharks are aquatic life forms. So for people or for animals that live on land, you call them terrestrial. For animals or for plants that live under the sea, you call them aquatic. Như vậy dành cho những cái gọi là những cái hệ, gọi là cái hệ sống á, cái hệ sống mà nằm trên đất liền thôi, thì mấy bạn sẽ dùng từ terrestrial. Thay vì mấy bạn dùng đơn giản hai từ nhé, on land. On land đúng chuẩn là trên mặt đất, nhưng mà đối với những cái gì mà cao cấp thì người ta không dùng cái gì mà nó quá dễ dàng để hiểu, người ta sẽ chuyển sang cái từ được gọi là terrestrial. Terrestrial nó thay thế cho từ on land. Và cái gì mà đuôi o này, mấy bạn thấy đuôi al này, đây là đuôi của tính từ. AI đuôi của tính từ, cho nên thì nhớ đến cách đặt câu của tính từ là phải có động từ to be. Cái thứ nhất. Và cái thứ hai nữa, cái cách mà đặt cái cụm từ ấy, thì mình nếu mà thấy tính từ thì tính từ phải đặt phía trên từ, là như thế thôi. Aquatic là dành, cái từ này nó dành cho là những cái gọi là những cái động thực vật mà nó sống ở dưới nước, nhưng mà dưới nước gọi là under the water. Không dùng như thế, dùng chữ aquatic. Đuôi al là đuôi tính từ và đuôi it là đuôi tính từ, nhớ nhé. Are become many life forms, both terrestrial and aquatic, are becoming endangered as forests vanish. Vanish, disappear. Okay, all of a sudden we cannot see them anymore. That is vanish. Như vậy cái gì mà vanish có nghĩa là nó biến mất. Thế nhưng mình dùng từ disappear, it vanishes, nó biến mất. Endanger, danger là danh từ được gọi là mối nguy hiểm, mà in đứng trước từ dan nhé, và et đứng trước từ ger. Ở đây không phải là động từ,
ở đây là tính tật. Như vậy endangered thì được gọi là nằm trong mối nguy hiểm, hoặc là bị đe dọa, ok, bị nguy hiểm thì người ta sẽ có từ endangered. Nguyên câu này nó có nghĩa là nhiều cái thể, gọi là nhiều cái thể loại sống, nhiều cái hình thức sống, kể cả kể cả trên mặt đất và dưới dưới đại dương, đang trở nên, ok, đây đang ngày càng trở nên mà bị đe dọa trong cái mối nguy hiểm, tại vì tất cả rừng, ok, đang gọi là tất cả rừng biến mất dần dần. Ở đây nó dùng từ ace ở đây là nó so sánh hai cái sự việc nó đang xảy ra song song với nhau, thì mấy bạn sẽ có từ ace như thế. Và nghĩa thứ hai của từ ace á, nên bằng nghĩa với từ because là tại vì. Như vậy đối với từ ace thì mấy bạn nhớ là hai cái nó đang xảy ra song song, hoặc là dịch là tại vì bạn như thế này thì tôi như thế kia, thì nó cũng là một cái sự việc xảy ra song song. Ok. Yeah, let's come to the next paragraph. Trees protect the soil beneath them. Thus, tree loss can affect soil integrity. First, let's pay attention to the word soil. We have like soil, land, sand, right? Soil, land, sand. Here, soil, the first word, land, the second word, and sand, the third word. If I say soil, it means I need soil for me to grow trees and grow flowers. I need to buy good soil. I need to buy healthy soil from a soil company or from agriculture company for me to grow trees. So if I want to grow trees, I need soil. And here land. If you have lots of money, you will buy land. For example, you want to build a house. Before building a house, you need to have land. So if you don't have land, you go buying land. That is land. Land is for building a house. And here's sand. You can only see sand when you go to the beach, or when you build a house, you will buy lots of sand. And they will use sand and concrete all together to build the house. Như vậy khi mình nói đến từ soil là mình nói đến đất sỏi đó mấy bạn. Đất mà để dùng cho trồng cây cối trong nông nghiệp thì người ta sẽ dùng từ soil. Còn đất mà để mà mình sinh sống, mình xây nhà thì người ta sẽ dùng từ land. Giống như là mảnh đất, tôi mua một mảnh đất hoặc là tôi mua một thửa đất thì cái từ land này là như thế. Còn cái đơn vị mà để người ta đếm giống như một mảnh, hai mảnh, ba mảnh, một thửa, hai thửa, ba thửa, thì mấy bạn sẽ có một cái đơn vị là plot. Ok, a plot of land hay là two plots of land, đây được gọi là cái thửa, cái mảnh. Còn tiếp theo thì mấy bạn nó có cái từ sand. Sand thì đi đến biển thì mình sẽ có những cái cát trên biển được gọi là sand. Ngoài cái nghĩa sand, ngoài nghĩa này ra thì khi mà mình pha xi măng với cát mà để mình xây nhà đó, thì cái xi măng thì được người ta gọi là concrete. Ok, sorry. Ok, concrete, xi măng, ok, nó sẽ pha với sand thì nó sẽ xây được. Ok, như vậy cái từ sand này đây được gọi là cát, mà cát nhuyễn nhé. Cát nhuyễn gọi là sand. Còn mà đất, thửa đất, mảnh đất người ta gọi là land. Còn trong nông nghiệp thì người ta sẽ dùng từ soil để được gọi là đất sỏi, có thể trồng cây được. Beneath được gọi là nó nằm ở phía dưới. Cái từ under là mình dùng từ under là khi cái gì đó nó nằm ngay sát ở phía dưới luôn thì mấy bạn mới dùng từ under. Còn beneath có nghĩa là cái gì đó nó nằm mà nó nằm ở dưới một cái lớp khác được. Ở giữa thì nó sẽ có một cái lớp nữa, thì ở dưới nữa thì người ta mới dùng từ beneath trong tiếng Anh. Trees protect the soil beneath them because of the roots. Nói đến trees thì mấy bạn phải nói đến cái rễ cây. Và nói đến rễ cây á, thì mấy bạn nhớ đến cái động từ là root. Root này ngoài nghĩa là rễ cây ra, người ta hay gọi là cái gốc của vấn đề là gì, cái gốc của cái tình huống này là gì, cái gốc của cái hoàn cảnh này là gì. Người Việt mình thích dùng cái từ gốc vấn đề là gì, gốc của tình trạng này là gì. Nhưng mà cái gốc của vấn đề người ta sẽ dùng từ là the root of the problem. Nói đến gốc thì mấy bạn phải nói đến rễ. Như vậy gốc là root và rễ cây cũng là root. Như vậy cây ở phía trên mà rễ ở phía dưới thì cái rễ nó sẽ bảo vệ cái gọi là cái đất sỏi. Tại sao? Tại vì rễ càng nhiều thì nó sẽ càng kết nối với nhau, thì sỏi nó sẽ được bảo vệ, nó sẽ cứng hơn. Nó nằm trong cái sự mà đan xen của rễ cây. Ok, trees protect the soil beneath them. Thus, tree loss can affect the soil integrity. Tree loss, it means when you cut down many trees, the forests are going to lose lots of trees, and you can call it tree loss. And when tree loss, okay, when we lose lots of trees,
No trees. If the forest doesn't have trees, the soil, okay, under the crowd is gonna be it's gonna be low qualified soil. So here, ở đây là nó nói rằng là tree loss được gọi là cái sự mất mát của cây đó các bạn. Khi mà cây nó mất nha, gọi là mình mất cây nhiều quá thì nó có thể nó ảnh hưởng, phát là ảnh hưởng đến gọi là cái chất lượng của đất sỏi. Rễ cây nó sẽ làm nó sẽ tấn á. Ok, nó sẽ tạo một cái pressure, một cái lực. Ok, they will create a force to stick the soil together. Như vậy khi mà mình có roots, có nghĩa là những có cái rễ cây nó nhiều quá ở dưới đất under the ground, thì khi mà cái roots nó quá nhiều under the ground thì cái rễ nó sẽ link với nhau, nó sẽ kết nối với nhau. Khi mà cái roots mà nó link với nhau, nó kết nối với nhau thì nó sẽ tạo ra một cái lực được gọi là create a force. Thì cái lực đó nó sẽ giúp cho đất sỏi nó bám chắc vào nhau. Then we make the soil stick together. Và khi mà đất sỏi nó bám chắc vào nhau đó các bạn, thì nó sẽ gọi là đất với sỏi mà nó bám chắc vào nhau trong một thời gian nha, thì nó sẽ dính lại với nhau. They will stick together for a long time. Đất sỏi mà bám chắc thì nó sẽ tạo ra một cái mặt đất rất là chắc luôn, và nó khó bị gọi là hao mòn. Thì ở đây khi mà cây cối mất đi, rễ cây nó cũng mất đi, thì ở dưới đất, ở dưới nó lỏng lẻo á, nó không có đủ chất lượng, thì người ta mới dùng từ được gọi là đây. Thì sự mất mát của cây cối có thể làm ảnh hưởng đến cái chất lượng của đất sỏi. For example, the rainforest flora home to myriad plant life, as well insects, worms, reptiles, and amphibians, and small mammals relies on the dense canopy of branches and leaves to keep it healthy and intact. Oh, this is a very long sentence, right? When you see a long sentence, don't be worried, because you need to pay attention to the very first word of the sentence, which is written in the capital letter, and the full stop of the sentence. Vậy khi mà mấy bạn thấy được một cái câu mà dài, đừng có sợ nha. Các bạn chỉ cần liếc mắt nhìn coi